Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 161, ngay khi Đế Thiên cảm nhận được nguồn năng lượng biến mất, hắn để lại một câu nói đầy ẩn ý rồi liền đi vào hư không tới Sử Lai Khắc. Thời gian trôi qua, không lâu sau, ở bên ngoài thành Sử Lai Khắc, nơi đại quân của Nhật Nguyệt Đế quốc đang đóng quân bất ngờ rung động. Ngay lập tức, sự chấn động này liền khiến toàn quân rơi vào sợ hãi. Tiếp theo, thành Sử Lai Khắc bất ngờ xuất hiện một luồng huyết quang đỏ rực bao phủ cả đất trời. Chỉ trong nháy mắt, một con mắt hiện ra, đồng thời hư ảnh một con hắc long khổng lồ với khí tức khủng bố dần dần hé lộ. Từ trên trời cao, một thanh cự kiếm mang theo khí tức hắc long đỏ rực từ từ cắm xuống. Sau đó, thanh âm uy nghiêm mà hùng hồn vang lên quát: "Hoắc Vũ Hạo đâu?" Thanh âm ấy vừa dứt thì từ trong thành Sử Lai Khắc, bất ngờ hư ảnh một vị đại hán đầu sừng trâu như mũi tên đã phóng ra, đó chính là Huyền Lão. Vừa phóng ra, thanh âm ông vừa vang lên quát: "Thú thần, ngươi muốn xé bỏ hiệp ước hòa bình, khiêu khích Sử Lai Khắc sao?" Thanh âm vừa dứt, ở phía bên kia, thú thần Đế Thiên không đáp, bản thể đã liền hiện ra rồi phóng như bay về phía Huyền Lão. Chỉ trong nháy mắt, cả hai đã lao vào nhau cận chiến, từng quyền liên tục va chạm kịch liệt. Vừa chiến vừa cảm nhận, Đế Thiên cũng kinh ngạc vì hắn cảm nhận được tu vi của Huyền Lão đã đột phá đến cảnh giới cực hạn đấu la cấp 99, ngưng tụ thành công hồn hạch thứ 2 chân chính. Thành tựu cỡ này, nếu đặt trong thế giới hồn thú rộng lớn, cũng chỉ có Đế Thiên và Tà Nhãn Bạo Quân chúa tể mới có thể làm được. Thế nên, do vẫn giữ thái độ ngạo mạn của một chúa tể, Đế Thiên đã không còn dám hoàn toàn khinh khi đối thủ. Bởi vậy mà vừa chiến, hai người cũng vừa võ mồm vô cùng quyết liệt. Nhằm mục đích câu giờ cho học trò, Huyền Lão cố tình nói dối rằng Hoắc Vũ Hạo đang bị trọng thương phải tĩnh dưỡng, không tiện gặp khách. Bởi vì Huyền Lão biết rất rõ Hoắc Vũ Hạo đang ở thời khắc đột phá sinh tử, chỉ cần ông có thể cầm cự thêm nửa canh giờ, đợi hồn hạch của cậu ngưng tụ thành công, toàn bộ cục diện bế tắc sẽ được lật ngược. Sau vài phen đấu khẩu, Đế Thiên nhanh chóng nhìn thấu kế hoạn binh, đàm phán triệt để đổ vỡ, đôi bên chính thức khai chiến trên không trung. Đã đến cấp độ cực hạn đấu la, phương thức chiến đấu đã sớm biến phức tạp thành đơn giản. Các hồn kỹ tầm thường lúc này chẳng còn ý nghĩa, mỗi cái giơ tay nhấc chân của họ đều là sát chiêu mang theo sức mạnh điều động pháp tắc thiên địa. Hai đại cường giả không có những màn đọ chiêu hoa mỹ, vừa ra tay đã là sự va chạm khốc liệt của sức mạnh bản nguyên thuần túy nhất. Trong khi trận chiến trên không diễn ra dữ dội, phản ứng của phe Nhật Nguyệt Đế quốc ở bên dưới cũng vô cùng kịch tính. Dị tượng thiên địa do võ hồn của Huyền Lão phóng thích mạnh mẽ đến mức khiến Trung Ly Ô phải biến sắc ngay tại chỗ. Gã lần đầu tiên phải thừa nhận sự đúng đắn trong chiến lược vây mà không đánh của Quất Tử, đồng thời thầm nín thở ăn mừng vì bản thân đã không mạo hiểm công thành trước đó. Đến khi nhìn rõ chân thân Kim Nhãn Hắc Long Vương của Đế Thiên xuất hiện, toàn quân Nhật Nguyệt lại cùng sợ hãi đến mức run rẩy. Ngay cả ý định thừa cơ hỗn loạn để tấn công trục lợi, bọn họ cũng không dám ra tay. Chỉ duy nhất Quất Tử là giữ được sự bình tĩnh trước đại nạn. Cô thậm chí còn thuận thế ném ra miếng mồi nhử, hứa hẹn sẽ đoạt lấy thi hài của Đế Thiên sau trận chiến để lôi kéo và kích động Trung Ly Ô. Quất Tử đã âm thầm răng ra một cái bẫy mang tính dương mưu theo kiểu đuổi hổ nuốt sói. Phải nói rằng, tâm trí và sự quyết đoán của Quất Tử quả thực vượt xa người thường, khi trong tình thế nguy cấp như vậy vẫn có thể tiện tay tính kế luôn cả Thánh Linh giáo. Trận chiến đỉnh cao nhanh chóng bước vào giai đoạn giằng co ác liệt nhất. Giữa không trung, thanh âm Đế Thiên vang lên quát: "Ngươi đã không giao người, vậy thì bổn tọa sẽ cho ngươi một bài học suốt đời khó quên." Thanh âm vừa dứt, toàn bộ năng lượng kinh người xung quanh Đế Thiên tỏa ra, đồng thời thanh hắc long kiếm khổng lồ cũng xuất hiện trên đỉnh đầu của hắn, cùng với con rồng khổng lồ phía sau lưng. Đối diện với nó, Huyền Lão buộc phải thi triển võ hồn chân thân, hóa thành thao thiết thần ngưu để thao túng trọng lực. Trong tình thế ngàn cân treo sợi lông chân, chỉ thấy cả hai người gầm lên những tiếng thét dài như dã thú. Sau đó, một đòn toàn lực tung ra, khoảnh khắc hắc long kiếm đánh vào chân thân, một vụ nổ ầm ầm lập tức bạo phát tản ra xung quanh. Khi dư chấn lan tỏa, chỉ thấy Huyền Lão bị đánh bật rơi từ độ cao 5.000m xuống chỉ còn 2.000m, rồi đập thẳng xuống mặt đất. Nguyên nhân là vì hồn hạch thứ 2 của nhân loại được hình thành theo phương thức đồng vị cộng chấn. Xét về độ ngưng thực của hồn lực thì vốn dĩ vẫn yếu hơn một bậc so với phương thức âm dương hỗ bổ tự nhiên của hồn thú. Huyền Lão biết rõ sự việc thiêu đốt hồn lực lúc này sẽ gây tổn thương nghiêm trọng đến nguyên khí và tuổi thọ của bản thân, nhưng ông vẫn kiên quyết đốt cháy sức mạnh của cả hai đại hồn hạch. Ông cưỡng ép thức tỉnh bản nguyên thao thiết trong huyết mạch của mình, muốn dùng sức mạnh thụ dòng dõi Long Thần Cửu Tử để áp chế ngược lại huyết mạch Hắc Long của Đế Thiên. Hành động này đã chọc giận thú thần, khiến hắn nảy sinh sát tâm thực sự. Đế Thiên quay người quỳ bái về hướng tinh đấu đại xâm lâm, mượn lấy sức mạnh thất thải ở tầng thứ Long Thần. Trong nháy mắt, hắn lật ngược tình thế, áp chế hoàn toàn huyết mạch thao thiết, khiến cho nguyên tố thổ của Huyền Lão bị mất kiểm soát toàn diện. Huyền Lão triệt để rơi vào tuyệt cảnh sinh tử. Ngay tại khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc ấy, Hoắc Vũ Hạo đã phá quan, vượt qua chướng ngại lớn nhất hiện tại. Cậu chính thức thăng cấp lên hàng phong hào đấu la, sở hữu một uy áp khủng bố khiến cho một kẻ sống mấy chục vạn năm như Đế Thiên cũng không thể nhìn thấu tu vi chân thực. Cũng chính bởi điều này, trải qua vài lời võ mồm, Hoắc Vũ Hạo cũng chính thức bước vào trận chiến kinh người cùng Đế Thiên. Đứng trước vị chúa tể kia, cậu dõng dạc nói: "Ta, Hoắc Vũ Hạo, phong hào linh băng đấu la, Đế Thiên có dám đánh một trận không?" Đáp lại, Đế Thiên chỉ lạnh lùng cười nhẹ một cái rồi trong chớp mắt, hai bên đã lao vào nhau so chiến bằng quyền. Giữa không trung, chỉ thấy mỗi lần va chạm, một luồng ánh sáng lại lóe lên. Trong tay Hoắc Vũ Hạo và Đế Thiên, kiếm khí không ngừng vung lên, với Hoắc Vũ Hạo, thuộc tính băng cực hạn cũng phát huy cực kỳ hiệu quả.
Còn phía bên kia, Đế Thiên cũng liên tục tung ra những đòn hắc kình kinh người đánh về phía Phốc Vũ Hạo một cách quyết liệt. Cứ như vậy, cuộc quyết chiến sinh tử tiếp tục diễn ra mà chưa có hồi kết. Đến đây thì hết tập 162 Đấu La Đại Lục 2. Vậy thì liệu rằng tập tiếp theo 163 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!